Khai giảng năm nhất, bạn cùng phòng Vương Quân ở ngoài cửa đặt một chiếc gương. Cậu ấy nói với tôi ký túc xá tân sinh viên đều không sạch sẽ. Đặt một chiếc gương ngoài cửa như vậy, nếu có ma gõ cửa thì sẽ lộ nguyên hình. Sau khi ký túc tắt đèn, bên ngoài cửa phòng vang lên tiếng gõ dồn dập. Vương Quân ra hiệu bảo tôi nhỏ tiếng, rồi hạ giọng nói, âm thanh loạn xạ, là ma gõ cửa. Tôi cẩn thận đi đến cửa, nhìn qua mắt mèo. Bên ngoài là cậu bạn cùng phòng thứ 3, Quách Vũ. Đừng lên tiếng, đó không phải Quách Vũ. Thứ đó khoác da của Quách Vũ. Vương Quân thì thầm 2 câu. Tôi nổi hết da gà, nhưng nhìn qua mắt mèo thì rõ ràng đúng là Quách Vũ. Lúc báo danh hôm nay, tôi đã có ấn tượng sâu với Quách Vũ. Trên trán cậu ấy có một cái đen đen, nhô lông như một cái u. Chẳng lẽ ngay cả cái u cũng có thể bắt chước? Vương Quân tiếp tục giải thích. Ký túc xá tân sinh viên không có nhân khí. Sinh viên mới vào chắc chắn sẽ có người bị bắt làm thế thân. Chúng ta cứ ngoan ngoãn đi ngủ, đừng mở cửa, thứ đó sẽ không làm gì được chúng ta. Tôi thắc mắc hỏi, ma thì ma, sao cứ nói thứ đó? Vương Quân lắc đầu, không phải ma. Thứ đó tóm lại không phải ma. Tôi cũng không thể nói cho cậu tên của nó. Tôi cạn lời, nghẹn họng không biết nói gì. Vừa rồi cậu còn bảo là ma gõ cửa mà. Vương Quân kéo tôi vào trong phòng, không cho tôi đứng ở cửa. Người gõ cửa thì gõ một cái, ngừng một lát rồi lại gõ 2 cái. Đó là quy củ, ma gõ cửa chỉ là cách nói chung. Chỉ cần không phải người thì đều gõ như thế. Cứ cộc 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 liên hồi không ngớt. Cách gõ này là có ý nghĩa. Người trong phòng bị gõ đến hồn vía rời rạc. Thứ đó liền có thể nhân cơ hội kéo hồn ra ngoài. Cũng chính là bắt thế thân. Vương Quân nói chuyện quá ma mị. Tôi còn cảm thấy không khí trong phòng lạnh hẳn xuống. Tôi nghĩ mãi, nhưng nếu bên ngoài thật sự là Quách Vũ, không mở cửa thì cũng hơi. Dù Vương Quân nói nghe quái dị như vậy, người bình thường sao có thể tin nổi. Huống chi mới làm bạn cùng phòng đã nhốt người ta ngoài cửa, thì chẳng phải quá đáng lắm sao? Vương Quân thấy tôi còn nửa tin nửa ngờ, bèn mở miệng nói, vậy thì cậu lại nhìn qua mắt mèo lần nữa đi. Nhớ kỹ, đừng nhìn Quách Vũ, mà hãy nhìn vào chiếc gương tôi đặt bên ngoài. Thứ đó khoác da người, lưng chắc chắn sẽ lộ ra hết. Cậu chỉ cần nhìn là biết ngay. Tôi do dự, mấy chuyện tà môn như vậy ai dám nhìn chứ? Tôi trực tiếp nằm lên giường, trùm chăn định ngủ. Vương Quân cũng thở phào một hơi, tự mình nằm lên giường chuẩn bị ngủ. Nhưng sau cảnh vừa rồi, làm sao tôi có thể ngủ được? Thế là tôi định lấy điện thoại lướt video một lúc. Vừa mở khóa điện thoại, thì uy chất bật ra một tin nhắn. Là do Quách Vũ gửi tới. Đại ca, vừa nãy tôi gõ cửa. Sao anh không mở cửa cho tôi? Tôi giật mình ngồi bật dậy. Vương Quân nghe tiếng liền mở mắt. Lại làm sao nữa? Tôi đưa điện thoại có tin nhắn cho Vương Quân xem. Anh xem, Quách Vũ nhắn cho tôi này, tôi đã nói rồi mà. Sao có thể có chuyện tà ma vậy được? Lát nữa tôi cứ bảo là bọn mình ngủ quên, để khỏi khiến Quách Vũ khó chịu với chúng ta. Vương Quân nghi hoặc nhìn tôi. Điện thoại của cậu làm gì có tin uy chất của Quách Vũ? Tôi sững người một chút, rồi nhìn xuống điện thoại. Rõ ràng tin nhắn của Quách Vũ vẫn còn đó, nhưng Vương Quân vẫn đầy vẻ nghi hoặc. Tôi chăm chú nhìn ánh mắt của Vương Quân. Một người khi nhìn vật gì đó, ánh mắt chắc chắn sẽ phải lấy nét. Trên màn hình có chữ, ánh mắt sẽ tập trung mà nhìn vào nó. Nhưng ánh mắt của Vương Quân lại tán loạn, như thể chẳng nhìn thấy gì cả. Tôi lạnh toát cả người. Chuyện này là sao vậy? Lúc này trên màn hình tôi lại hiện ra tin nhắn của Quách Vũ. Đại ca, anh không sao chứ? Anh xem tin nhắn tôi gửi cho anh đi. Đó là ghi chép trong nhóm tân sinh. Vừa mở ra, tim tôi suýt nữa nhảy ra ngoài vì sợ. Trong một bức ảnh chói mắt, Vương Quân máu me đầm đìa, nằm bất động bên dưới sân ký túc. Ngay sau đó là một tin nhắn. Trời ơi, ngày đầu tiên khai giảng đã có người nhảy lầu. Còn chưa kịp định thần lại, Quách Vũ lại gửi tới một tin nhắn. Đại ca, tôi vừa ở ngoài cửa, nghe thấy anh đang nói chuyện trong phòng. Có phải là với Vương Quân không? Toàn thân tôi cứng đờ, đến cả dũng khí nhìn về phía Vương Quân cũng không có. Lúc này giọng của Vương Quân vang lên, đại ca, anh ngẩn người nhìn cái màn hình trống rỗng làm gì thế? Tôi cảm nhận rõ ràng, thái dương của mình đang chảy mồ hôi. Vương Quân rất có thể thật sự không phải là người. Dù sao thì anh ta không nhìn thấy nội dung trên màn hình điện thoại tôi, bởi vì những tin nhắn Quách Vũ gửi cho tôi đều xuất hiện sau khi anh ấy chớt. Tôi bắt đầu nghi ngờ, có lẽ chính là vậy. Anh ta nói màn hình là trống rỗng, nhưng cũng không đúng. Nếu thật sự như vậy, thì tiếng gõ cửa của Quách Vũ, Vương Quân cũng không thể nghe thấy. Nhưng tại sao Vương Quân còn nhắc tôi những lời kỳ quái đó? Tôi hoàn toàn choáng váng, không biết rốt cuộc hai người bọn họ, ai mới là có vấn đề. Vương Quân nhìn tôi với vẻ chờ đợi, như muốn biết câu trả lời của câu hỏi vừa rồi. Thấy vậy, tôi lập tức chuyển chủ đề, không có gì. Tôi chỉ vừa thấy tin nhắn của Quách Vũ. Anh ta bảo tôi mở cửa cho anh ta. Cậu thấy Quách Vũ này là thật hay giả? Vương Quân nghiến răng, đại ca, vừa rồi anh nhìn ra ngoài qua mắt mèo, có phải đã đối diện với thứ đó không? Tôi có chút nghi hoặc, bên ngoài mắt mèo chẳng phải không thể nhìn vào trong sao? Giọng Vương Quân trầm xuống, thứ đó không phải người. Đương nhiên có thể thấy, anh vừa rồi chắc chắn đã đối diện với nó rồi. Những gì anh thấy bây giờ đều là ảo giác. Nó chỉ muốn anh mở cửa, để bắt anh làm vật thế thân.
Tim tôi bắt đầu đập loạn lên dữ dội. Vương Quân cũng nhận ra sự khác thường của tôi. Cậu ta vẫn kiên trì nhắc lại những lời ban nãy. Thứ đó khoác trên mình da người, sau lưng chắc chắn sẽ để lộ ra. Anh chỉ cần nhìn sẽ biết ngay. Nhớ nhìn vào chiếc gương tôi đặt ngoài bậu cửa. Tin tôi đi. Anh hãy tin tôi. Đợi lát nữa thứ đó chắc chắn sẽ lại gõ cửa. Tôi chỉ có thể vội vàng gật đầu. Quay lại giường. Tâm trạng chơi điện thoại lập tức tan biến. Chỉ yên lặng lắng nghe âm thanh bên ngoài. Ký túc xá về đêm vô cùng yên tĩnh. Đến cả tiếng côn trùng bên ngoài cũng nghe rõ. Đột nhiên tôi phát hiện có gì đó không đúng. Đây là ký túc xá sinh viên đại học. Sao có thể yên tĩnh như vậy? Vốn dĩ cách âm ký túc đâu có tốt. Cho dù Vương Quân ngủ rất yên. Thế còn phòng bên cạnh thì sao? Những phòng còn lại thì sao? Tiếng nghiến răng, ngáy ngủ. Thậm chí cả tiếng xì hơi. Ở ký túc nam vốn chẳng có gì lạ. Vậy mà giờ hoàn toàn không có. Nơi này yên tĩnh đến mức như thể một căn nhà gỗ biệt lập giữa rừng. Nhưng mà tôi hoàn toàn không biết suy nghĩ của mình có đúng không. Chỉ còn cách cầu cứu Vương Quân. Lào Tam, cậu không thấy quá yên tĩnh sao? Vương Quân chỉ một tiếng rồi không nói gì thêm. Tôi cẩn thận nghiền ngẫm câu trả lời đó. Dường như Vương Quân đã sớm lường trước. Cuối cùng tôi không kìm được sự nghi hoặc trong lòng. Rốt cuộc cậu biết những gì? Vương Quân bỗng lên tiếng. Có lẽ tất cả đều đã chốt rồi. Cái gì gọi là tất cả đều chốt rồi? Vương Quân vẫn bình thản. Thứ đó rất nhiều. Đâu chỉ có con vừa gõ cửa lúc nãy thôi. Có lẽ trong tòa nhà này ngoài chúng ta ra thì tất cả đều đã chốt. Đều thành xác cả rồi. Sao có thể không yên tĩnh được? Cậu có ngửi thấy trong không khí có mùi máu không? Tôi gắng sức hít thật sâu một hơi, nhưng chẳng ngửi thấy mùi máu tanh gì cả. Còn chưa kịp suy nghĩ tiếp, thì cửa phòng lại vang lên tiếng gõ lần nữa. Tiếng gõ loạn xạ khiến tim tôi run rẩy. Vương Quân nhìn về phía tôi, hạ giọng, ra xem gương ngoài cửa một chút đi, cậu sẽ biết có chuyện gì đang xảy ra. Tôi hít một hơi lạnh, chậm rãi bước xuống giường. Vừa mới đến cửa, giọng của Vương Quân lại vang lên. Ngàn vạn lần đừng nhìn vào mắt của thứ đó. Tôi vội vàng che lấy mắt mèo trên cửa. Chỉ trong khoảnh khắc vừa rồi, tôi suýt nữa đã nhìn thẳng vào mắt người bên ngoài qua lỗ nhòm. Dù xét theo nghĩa vật lý thì điều đó có thể, nhưng vấn đề là mọi chuyện bây giờ đều quá khó tin. Tôi không ngừng hít thở sâu cố gắng bình tĩnh lại. Đợi cho đến khi trong lòng hơi yên ổn một chút, tôi mới dám nhìn ra ngoài qua lỗ nhòm. Chỉ liếc một cái tôi đã thấy toàn thân nổi da gà. Trên tấm gương bên ngoài, phản chiếu một bóng nửa người đầy máu. Thứ đó toàn thân phủ đầy lông trắng, như từng chiếc đinh cắm. Trên người nó dường như thật sự khoác một tấm da người. Mép của tấm da người còn đang nhỏ máu tí tách, nhuộm đỏ hết những lông trắng kia. Đáng sợ nhất là, đằng sau thứ đó còn mọc ra một gương mặt, một đôi mắt đầy tia máu, đang nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi sợ hãi vội lùi lại, suýt chút nữa ngã nhào xuống đất. Toàn thân tôi run rẩy. Cái đó rốt cuộc là thứ gì vậy? Vương Quân vẫn thần bí không thể nói ra là nó có thể vào ngay. Tôi khó hiểu hỏi tại sao. Vương Quân kéo tôi sang một bên. Cậu nghĩ tại sao nhà nào cũng phải có cửa? Cậu thật nghĩ một cái cửa gỗ rách nát, hay là cửa sắt, là có thể chặn người muốn vào sao? Mỗi cánh cửa dù có dán hay không, đều có thần giữ cửa. Cậu ở trong mà gọi tên thứ đó, thần giữ cửa sẽ cho là cậu mời nó vào. Cánh cửa này sẽ không chặn được nó nữa. Tôi vẫn rất tò mò. Không thể nói tên, anh cũng có thể cho tôi chút gợi ý chứ. Vương Quân nghĩ một lúc cậu cứ coi như đó là ma quỷ đi. Tôi cạn lời, rốt cuộc nó là cái gì? Tôi nằm trên giường mãi cũng không ngủ được. Tiếng gõ cửa bên ngoài cũng tạm dừng. Nghĩ xem Quách Vũ và Vương Quân rốt cuộc ai đang lừa tôi, hay là nói bọn họ ai đang muốn hại tôi. Tôi và Vương Quân ở gần nhau nhất. Theo lý thì tôi nên đề phòng Vương Quân. Nhưng cho tới giờ, biểu hiện của Vương Quân đều là vì tốt cho tôi. Ít nhất nếu Vương Quân không phải người, anh ta hoàn toàn có cơ hội hại tôi. Thế nhưng anh ta lại không làm vậy. Còn Quách Vũ thì sao? Hành sáu hiện tại của anh ta đều muốn tôi mở cửa. Bên ngoài có thể tồn tại nguy hiểm. Cho nên với tôi thì Quách Vũ thực ra không nên tính là người tốt. Nhưng bây giờ mới hơn 11 giờ. Đêm nay còn rất dài. Chuyện gì cũng có thể xảy ra. Tôi nghĩ đi nghĩ lại, nghĩ ra một cách hoàn hảo. Hay là tôi gọi cho đảng viên xem sao? Biết đâu đảng viên có thể xử lý. Vương Quân liếc tôi một cái, cậu học ít quá à? Gọi cho đảng viên còn không bằng gọi cảnh sát. Nghe câu này xong, tôi lập tức cảm thấy Vương Quân chắc chắn là người tốt. Nếu anh ta là kẻ xấu, sao có thể bảo tôi gọi cảnh sát? Tôi lập tức nhấc điện thoại bấm 110. Cảnh sát à, tôi muốn báo án. Cửa phòng ký túc xá chúng tôi có thể có kẻ xấu. Đừng vội, nói vị trí của bạn trước. Người nhận cuộc gọi là một nữ cảnh sát. Cô ấy dịu dàng an ủi tôi. Chúng tôi sẽ nhanh chóng tới. Bạn phải đảm bảo an toàn cho mình trước. Tôi lập tức báo tên trường và vị trí ký túc xá. Học viện Quảng Hạ, đường ký túc xá số 100. Đi từ cổng phụ vào, đi qua một rừng cây nhỏ, tòa nhà hình chữ U. Cảnh sát nhanh chóng ghi chép lại, xác nhận lại với tôi xong liền nói, được, chúng tôi sẽ nhanh chóng tới. Xin bạn nhất định phải bảo đảm an toàn cho mình. Tôi cảm ơn cảnh sát. Rồi cúp điện thoại, tôi nhìn về phía Vương Quân. Anh ta đã nằm yên ổn trên giường ngủ, như thể chưa từng có chuyện gì xảy ra. Tôi nhìn điện thoại của mình, trên đó hiện ra 5-6 tin nhắn.
đều là do Quách Vũ gửi tới. Có phải Vương Quân không cho cậu mở cửa cho tôi không? Vương Quân chớt rồi, cậu mau chạy đi. Hắn sẽ bắt cậu làm kẻ thế thân đấy. Trong tòa nhà đã chớt rất nhiều người rồi. Cậu không thấy tòa nhà im ắng lạ thường à? Tôi nói thật đấy. Tin hay không tùy cậu. Tôi đi trước đây. Tôi do dự không biết có nên nhắn tin cho Quách Vũ không. Những tin nhắn này đã vượt quá khả năng xử lý của tôi. Khó mà phán đoán được. Tôi lấy hết can đảm tiến đến bên Vương Quân, rồi đưa tay kiểm tra hơi thở của anh ta. Có hơi thở chứng tỏ là người sống. Vậy chắc Quách Vũ có vấn đề. Dù sao thì lúc nhìn trong gương, tôi đã thấy hình dáng đáng sợ sau lưng Quách Vũ. Không lâu sau, Quách Vũ lại nhắn tin cho tôi biết rồi. Cậu nhất định đã bị hắn mê hoặc. Hắn có bắt cậu nhìn gương qua lỗ nhòm không? Cái gương đó là gương định hồn đấy. Nhìn vào là hồn phách sẽ bị giữ lại đấy. Hắn ra ngoài bôi máu của hắn lên gương, rồi đập vỡ gương. Cậu sẽ bị hắn thay thế. Hắn là oan hồn chớp uất ức, oán khí rất nặng. Cậu nhất định đừng tin hắn. Nói xong, Quách Vũ lại gửi thêm mấy tin nữa cho tôi. Nội dung các tin nhắn là một số bài viết hát trên Tiber. Bài gây chú ý nhất là nửa đêm tuyệt đối đừng soi gương. Bài viết nói nửa đêm soi gương sẽ thấy ma. Hình phản chiếu trong gương không phải thế giới con người. Vì vậy nếu ai bảo cậu nửa đêm soi gương thì chắc chắn là muốn hại cậu. Bài viết dài dằng dặc mấy nghìn chữ, trông rất chân thực. Trong lòng tôi cực kỳ bất an, bởi lúc Vương Quân bảo tôi soi gương đúng vào nửa đêm, nếu những gì bài viết nói là thật thì Vương Quân chắc chắn không phải người tốt. Bỗng trên màn hình của tôi hiện ra một gương mặt. Tôi sợ đến mức dựng hết tóc gáy. Một bàn tay to vươn ra chụp lấy điện thoại của tôi. Lúc này tôi mới nhìn rõ. Không biết từ khi nào Vương Quân đã ngồi dậy. Anh ta nhìn tôi. Cậu vẫn không tin tôi sao? Cậu nghĩ tôi là ma à? Tôi sững người, không biết phản bác thế nào. Vương Quân thở dài một tiếng. Nửa đêm không thể soi gương. Đó là chuyện từ thời cổ đại. Ngày xưa toàn dùng gương đồng, soi không rõ. Hơn nữa khi đó chỉ thắp nến, càng khó nhìn rõ, nên mới dễ dọa người. Nhưng thứ đó đều là mấy tài khoản câu view, chỉ để hù dọa người ta thôi. Tôi nuốt một ngụm nước bọt, nhưng anh lại đặt một cái gương trước cửa thì càng quái dị. Vương Quân liếc tôi, cậu có thể thấy tôi không đáng tin, nhưng những điều tôi có thể nói cho cậu biết là bản lĩnh thật sự của tôi. Một câu của Vương Quân khiến tôi chẳng biết phản bác ra sao. Đúng lúc này điện thoại tôi vang lên, là số 110, trong điện thoại giọng nữ cảnh sát có phần tức giận. Thưa ông, xin xác nhận lại địa chỉ của ông có chính xác không? Tôi thấy hơi khó hiểu. Đúng vậy, chính là địa chỉ này. Nữ cảnh sát càng thêm tức giận. Địa chỉ này vốn không tồn tại. Đường học viện chỉ có đến số 99, không có số 100 như ông nói. Nếu ông báo án giả, chiếm dụng tài nguyên công cộng sẽ bị xử lý theo pháp luật. Số 100 đường học viện Quảng Hạ hoàn toàn không tồn tại. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Vậy khuôn viên trường này là sao đây? Thưa ông chắc chắn hiện giờ mình đang gặp nguy hiểm và đang ở trong học viện Quảng Hạ chứ? Giọng nữ cảnh sát dần trở nên nghiêm túc. Tôi quả quyết trả lời, đúng vậy, tôi đang ở trong ký túc học viện Quảng Hạ. Nếu các cô không tìm được nơi này, thì rất có thể tôi đã bị cuốn vào một vụ án liên quan đến thế lực siêu nhiên rồi. Tôi xin chịu trách nhiệm pháp lý cho lời nói của mình. Nữ cảnh sát cũng hít mạnh một hơi lạnh. Được rồi thưa ông, chúng tôi sẽ lập tức tìm cách cứu viện. Xin ông nhất định phải đảm bảo an toàn cho bản thân. Rồi cô cảnh sát đọc rất nhanh một dãy số. Đây là số riêng của tôi. Nếu ông cần bất kỳ sự giúp đỡ nào, có thể liên hệ với tôi ngay lập tức. Tôi có thể giúp ông kết nối trực tiếp với bộ phận liên quan. Tôi cảm ơn cô ấy. Rồi nữ cảnh sát cúp máy. Tình hình lúc này vô cùng kỳ quái. Ngôi trường biến mất, bên ngoài có quái vật, còn bạn cùng phòng thì không biết có phải người sống hay không. Tuyệt vọng đến chỉ có thể dùng hai chữ tuyệt vọng để hình dung. Tôi chợt nhớ tới bài đăng mà trước đó Quách Vũ gửi cho tôi. Vẫn chưa được kiểm chứng. Muốn biết Vương Quân có phải người sống không? Thật ra rất đơn giản. Chỉ cần dựa vào nội dung trong nhóm chat là có thể phán đoán. Vương Quân đã nhảy xuống từ phòng ký túc của chúng tôi. Vậy thì nơi hắn rơi xuống chỉ có thể là ngay dưới lầu. Chỉ cần tôi bước tới cửa sổ nhìn xuống là rõ. Nếu phía dưới có xác của Vương Quân, thì tôi phải lập tức lao ra ngoài. Ở chung phòng với quỷ, dù sao cũng không an toàn. Nếu phía dưới không có xác của Vương Quân, thì lựa chọn của tôi từ trước tới giờ là đúng. Tôi hít sâu một hơi, cố gắng không để Vương Quân chú ý. Tôi nhanh chóng chạy tới cửa sổ cúi xuống nhìn. Điều khiến tôi kinh ngạc là phía dưới có một mái che mưa, che chắn lại, hoàn toàn không thể xác nhận tình hình bên dưới. Nhưng sự hoài nghi đó trong thoáng chốc liền biến mất. Đã có mái che ở đây, thì cho dù Vương Quân có nhảy xuống từ trên lầu, cũng không thể rơi đúng vào vị trí trong tấm ảnh. Cho nên chắc chắn Quách Vũ có vấn đề. Cái nhóm chat đó chắc chắn có vấn đề. Đã quyết định tin tưởng Vương Quân, tôi liền hỏi thẳng, Lão Tam, cậu nói đi, làm thế nào để chúng ta an toàn? Vương Quân điềm tĩnh đáp, ngủ đi, ngủ một giấc tới sáng mai, coi như tối nay chưa từng xảy ra chuyện gì. Vương Quân lại nhắm mắt, nằm yên ổn trên giường. Tôi cũng chỉ có thể quay về giường, nhắm chặt mắt lại. Xung quanh vẫn là một mảnh tĩnh lặng chớt chốc. Không bao lâu sau, tôi bỗng nghe thấy tiếng tí tách, hình như có chỗ nào đó bị rò nước. Nhưng cho dù căn phòng này cách âm kém, cũng không đến mức để âm thanh nước yếu ớt ấy lọt vào chứ. Rõ ràng tiếng nước này nhất định phát ra từ trong phòng.
Tôi nhắm chặt mắt, cố gắng không nghĩ tới những chuyện này. Thế nhưng tiếng nước tí tách vẫn luôn tồn tại. Chẳng lẽ tiếng nước này báo hiệu rằng lát nữa chúng tôi sẽ bị chết đuối, hay là dùng tiếng nước để dụ dỗ tôi? Tiếng nước khiến tôi bực bội khó chịu, chỉ có thể cố gắng giữ bình tĩnh. Đột nhiên tôi cảm thấy trên mặt mình xuất hiện cảm giác ẩm ướt, hình như có giọt nước rơi xuống mặt tôi. Tôi đưa tay lau một cái, vừa mở mắt ra, cảnh tượng trước mắt khiến tôi toàn thân run rẩy. Thứ đó chính là máu. Tôi vội vàng mở chức năng chụp ảnh trong điện thoại, chụp một tấm chính diện của mình. Trong ảnh, trước ngực tôi toàn là vệt máu đỏ, trên mặt cũng có một giọt máu. Nhưng điều quái dị nhất là gương mặt trong ảnh không phải là tôi.